Anh Trình đến lượt anh khám phá ký ức tiền kiếp rồi. Mời anh. Thập niên 40 của thế kỷ mới, linh khí đột ngột phục hồi. Thần linh ngoại bang đột ngột giáng xuống đại hạ vốn bị đứt gãy, thần thoại tàn sát vô tồn tại trong đó. Tà thần anh đào vẫn chưa từ bỏ dã tâm âm mưu chiếm đoạt nhiều tu sĩ cổ đại của đại hạ đã liều mạng chiến đấu mới miễn cưỡng giữ vững được biên cương. Sau nhiều tháng nghiên cứu, các tu sĩ tình cờ phát hiện các vị thần đại hạ đã chuyển kiếp thành người thường để giúp những người được chọn này thức tỉnh ký ức tiền kiếp. Khơi dậy sức mạnh thần linh, các tu sĩ đã hợp lực tạo ra ghế tiền kiếp chi số tiền lớn chiêu mộ người thường đến kiểm tra ký ức tiền kiếp. Anh Trịnh Viêm cảm ơn anh đã đến tham gia chương trình của chúng tôi. Việc đóng góp cho đại hạ là việc nên làm, tiền thưởng của chương trình chắc chắn sẽ đưa cho tôi chứ. Đó là đương nhiên. Vậy bắt đầu đi, tôi cũng tỏ một tiền kiếp của mình là gì. Anh Trình, tôi xác nhận lại với anh lần cuối trước cái tiền kiếp này vừa mới được nghiên cứu xong. Chúc có tỷ lệ tử vong lên đến 50%, anh chắc chắn muốn kiểm tra chứ. Em gái Lâm trọng bệnh, tôi đã vay một khoản nợ khổng lồ nhưng cuối cùng vẫn không cứu được em ấy, nhưng nợ thì vẫn phải trả, tôi đành phải liều mạng thôi. Tình nguyện viên đã sẵn sàng khởi động quy trình. Ký ức tiền kiếp đang được tại tiền kiếp của những người trước đó không phải ăn mày thì cũng là con bạc chẳng có chút thú vị nào. Giải hiếu, nếu còn cho ta xem mấy cái tiền kiếp rác rưởi đó nữa, lão tử sẽ đập nát cả cái sảnh này. Tôi thấy chỉ tốn công vô ích, có thức tỉnh đi chăng nữa cũng chẳng thể nào mạnh hơn thần linh nước Anh đào được.众所周知, như mọi người đã biết, tiền thưởng của chương trình chúng tôi cao nhất có thể lên tới 100 triệu. Anh Trình có thể nhận được bao nhiêu tiền thưởng đều phụ thuộc hoàn toàn vào thân phận tiền kiếp của anh. Thân phận tiền kiếp có liên quan đến kiếp này, loại nghèo kiết xác như thế này tiền kiếp chắc chắn cũng chẳng ra gì đâu. Mới chỉ bắt đầu thôi mà đã đau đớn thế này rồi, thằng nhóc này không phải sắp chết rồi chứ. Đúng là đồ vô dụng. 这是金属伤亡。chỉ khi thân phận tiền kiếp hiển hách mới xuất hiện ánh kim quang, rốt cuộc anh ta là thần thánh thế nào? Cột sáng vàng lẽ nào kiếp trước hắn là nhân vật tầm cỡ sao, không thể nào, chắc chắn là máy học rồi, người có thể thức tỉnh cột sáng vàng vạn người có một. Nguyên thủ quốc gia trước đây khi kiểm tra kiếp trước cũng chỉ đạt cấp độ đỏ thôi, hắn chỉ là một người bình thường sao có thể có cột sáng vàng được. Mau đi xem thử đi, có phải máy móc hoặc trục trặc không? Không xong rồi, máy hiển thị các chỉ số đang tăng vọt, sắp vượt qua ngưỡng giới hạn rồi. Lẽ nào là do thân phận kiếp trước của thằng nhãi này quá hiển hách nên mới gây ra biến động năng lượng? Chuyện này là sao chứ? Hắn chỉ là một thằng nghèo kiết xác, kiếp trước sao có thể có thân phận cao quý? Cái máy này hỏng rồi phải không? Ông nội tôi kiếp trước là đại tướng quân mà cũng chỉ có ân ký màu xanh thôi. Chỉnh tiên sinh, anh có sao không? Hắn chết đã đi từ rồi. Đúng là đồ vô dụng, ngôi sao huy động bao nhiêu người chỉ để cho tôi xem cái này à? Trả tiền vé đây. Làm cái trò biểu diễn ánh sáng mà cả lũ đã phát cuồng hết cả lên. Tôi đã nói từ sớm rồi, đại hạ không có vị thần nào ra hồn đâu. Ta chính là người của quán Giang Khẩu, Nhị Lang Hiển Thánh Chân Quân đấy. Mày là Nhị Lang Hiển Thánh Chân Quân? Đúng vậy, ta chính là tiền kiếp của ngươi. Đây là đâu? Nơi này là biển thần thức của ta thấy thần thoại nhân gian đứt gãy. Chỉ duyệt tà ma loạn thế, chúng sinh lầm than mượn thần xác ngươi để báo cho thế gian thần minh chúng ta vẫn còn tại thế. Như khử愿ngươi có nguyện giúp ta dẹp sạch tà ma phương tề suy bảo vệ đại hạ. Tôi nguyện ý. Ngươi hãy tiếp cận đi. Nhị Lang Hiển Thánh Chân Quân, nhìn tư thế này lẽ nào anh ta là thần sao? Tốt quá rồi, đại hạ chúng ta cuối cùng cũng có sức mạnh đối kháng thần minh nước Anh đào rồi phi. Đồ rác rưởi giả thân giả quỷ cũng đòi sánh ngang với đại thần nước Anh đào sao? Anh Trình, anh thật sự là thần minh của đại hạ sao? Ta tên là Dương. Cha ta là một phàm nhân Dương Thiên Hữu, mẹ ta là em gái của Thiên Đế Hạo Thiên Giao Cơ. Hai người vừa gặp đã yêu kết thành phu thê. Sau khi sinh ra ta, mẹ ta vì tự ý hạ phàm.
Bị thiên đế trấn áp dưới chân núi Đào Sơn. Hóa ra là một đứa con hoang mà cũng đòi tỏ hào quang à? Hóa ra là đứa con lại hẹn bọn dựa thần và người. Một đứa con hoang sao địch nổi tà thần nước Anh Đào. Làm cho cố vào cuối cùng cũng chỉ là một đứa con hoang. Con hoang thời cổ đại có địa vị cực thấp, xem ra thân phận kiếp trước của thằng nhóc này chẳng cao sang gì. Cứ ngỡ nó sẽ là vị thần đầu tiên của đại hạ kiếp trước của mình, thật sự chỉ là một đứa con hoang sao? Kiên bối đó là thứ gì vậy? Hình như đã thức tỉnh khả năng thấu thị hư ảo, phân định yêu tà thiên nhãn, phát ra thần quang, đó là sức mạnh chỉ thần minh mới có được. Kiếp trước là con hoang cùng lắm cũng chỉ là bán thần, sau nó có thể sở hữu sức mạnh thần minh chứ? Chuyện gì thế này? Tôi cũng chẳng biết nữa. Nó đang hấp thụ sức mạnh thần minh của kiếp trước. Chỉ là một đứa con hoang thôi mà hấp thụ rồi cũng chỉ là người thường thôi. Sức mạnh này mạnh quá. Để cứu mẹ ruột là Giao Cơ còn đã bái vào môn hạ của Ngọc Đỉnh chân nhân phái Xiển giáo. Ngọc Đỉnh chân nhân? Nhưng kẻ mang danh hiệu chân nhân đều là những đại năng trong thần thoại cổ đại, tiền kiếp của tên nhóc này lại là đệ tử tiên nhân. Chẳng lẽ tiền kiếp của hắn sẽ thành tiên? Muốn sao cho dù được thần tiên dạy dỗ, Cũng chẳng làm nên trò trống gì được bái vào môn hạ của tiên nhân, dù là gà mỡ cũng làm được thần tiên thôi. Thần tiên thì đã sao chứ? Ngay cả người mẹ bị nhốt ở Đào Sơn cũng không cứu nổi thì cũng chỉ là hạng phế vật. Ta bái sư vào Xiển giáo chính là để cứu được mẹ của ta. Tiếng gì thế này? Chỉ có chi khi độ dung hợp giữa tiền kiếp và kiếp này đạt trên 90% mới xuất hiện kỳ quan thế này. Hắn đang dung hợp với tiền kiếp. Ta đã học thanh tài trở về, việc sẽ dùng thân xác này để cứu mẹ ta. Con ơi! Hôm nay ta sẽ xẻ nuôi thứ mẹ. Cứu我, bỏ ra cho ta! Hắn muốn phá vỡ lồng giam của thiên đế. Theo ghi chép trong cổ tịch, thiên đế vốn là vua của chúng thần, chỉ dựa vào một đứa con rơi như hắn mà cũng dám mạnh miệng. ta thấy tên nhóc này chỉ là một kẻ hữu dũng vô mưu. Ta khi ở Anh Hoa Quốc đảng ngũ trời chắc chắn là đã nhận ra thần lực của ta. Muốn tiêu diệt cả hai chúng ta. Ngươi còn trụ vững được không? Vì đại hạ chủ vững được. Đó. Trình tiên sinh này thực sự có thể tạo nên kỳ tích trẻ núi cứu mẹ sao? Nếu hắn trẻ ra được thì đúng là kẻ phản nghịch số 1 của thiên đình rồi. Hắn mà trẻ được tôi đi bằng đầu cho mà xem, mau nhìn kia, hắn sắp trẻ núi rồi. Giờ ngươi thật sự muốn làm trái ý chấm sao? Mẹ ta yêu người phạm thì có gì sai? Nếu ông trời già nhà ngươi đã không nói đạo lý thì hôm nay ta sẽ chẻ nát ngọn núi rách này của ngươi Pháp Thiên Tượng Địa. Đây chính là Pháp Thiên Tượng Địa. Kiên bối, pháp thuật này lợi hại lắm sao? Pháp Thiên Tượng Địa là công pháp bậc nhất của giới tu tiên cổ đại, ngay cả thời cổ đại cũng chỉ có 2 người luyện thành, không ngờ tên Dương này就是其中之一. Lẽ nào hắn thực sự có thể đối đầu với thiên đế lực chém Đào Sơn? Tuyệt đối không thể nào hậu duệ tạp huyết, ngay cả bán thần cũng không bằng, làm sao có thể chống lại thiên đế. Nhưng khí thế của hắn lúc này thật sự quá đáng sợ. Thiên đế thiên đạo vốn dĩ có tình mà ngươi lại vô tình. 我变一次，他sẽ dùng sức siêu này tuyên chiến với ngươi. Lão sư, Phủ Nhi! Con mau đi đi giường. ngươi thật sự muốn làm trái thiên quy sao? Thiên quy trổ má gì chứ toàn là nói nhảm, ta chỉ biết rằng ngươi bị đè dưới núi là mẹ của ta. Thần lực thật mạnh chỉ là hình chiếu mà đã khiến ta nghẹt thở hắn thành công rồi sao? Dương, Thiên đế, ngươi cũng chỉ đến thế mà thôi. Thật là một màn xẻ núi cứu mẹ tuyệt vời. Trai quá đi, mất cảm động quá. Hắn chỉ là một đứa con rơi, sao có thể thắng được đại thần nước Anh Đào chứ, lại dựa vào cái gì mà đòi phá vỡ kết giới của thiên đế?
Sao mở miệng ra là ngươi lại nhắc tới nước Anh đào, vậy lẽ nào ngươi là kẻ phản bội sao? Đúng thế, ngươi nhìn chẳng khác gì người nước Anh đào cả. Thà của em, hắn quả nhiên không chỉ là một đứa con rơi bình thường, hắn là một cương giả dám đối đầu với trời cao. Tuân khoan đã sao Trình Viêm lại đang run rẩy thế kia. Toàn bộ hội trường không năng lượng của cả đế đô đều đang dao động. Chuyện này là sao? Là do chàng trai này và tiền kiếp của mình có độ dung hợp quá cao nên mới tạo ra sự dao động linh khí. Ý của ngài là... Vì họ Dương này chắc chắn là một vị thần cực kỳ hùng mạnh. Nếu Trình Viêm có thể dung hợp hoàn toàn, đại hạ chắc chắn sẽ trỗi dậy. Ta dùng thân xác này trở lại sẽ lấy thân phận phàm trần thỉnh cầu ký ức tiền kiếp, đúc lại thân thể cho ta để rồi nhục thân thành bước lên thần vị. Hắn thực sự đã dung hợp ký ức tiền kiếp rồi trở thành vị thần đầu tiên của kỷ nguyên mới đại hạ. Liền khai huyễn đến cả Hàn Nguyên cũng tới rồi, đại hạ ta cuối cùng cũng đón được vị thần đầu tiên rồi. Lão hủ bái kiến tiên tổ. Chuyện lũ phương Tây kia, Truyền thực sự nghĩ đại hạ ta không có thần sao? Pháp thiên tượng địa. Chỉ là phát thiên tượng địa. Anh ta đã kế thừa sức mạnh thần minh kiếp trước. Luồng khí tức này đã đạt đến cảnh giới lục địa thần tiên, đúng là trời phù hộ đại hạ mà. Không ngờ trước mắt đáng ngàn năm thiên đỉnh của ta đã lụi bại, đại hạ lại rơi vào bước đường này. Thôi được, hôm nay ta sẽ cho lũ Tây Phương các ngươi biết. Tiên tổ, thế nào là chân thần? Bây giờ Tiên tổ đã ngưng tụ kết giới thần lực cho đại hạ, chúng ta không còn phải sợ thần phương Tây nữa. Tiên tổ đại nghĩa hiện tại chỉ là làm chậm bước tiến xâm lược của lũ dọc phương Tây. Muốn hoàn toàn trục xuất chúng, ta phải khôi phục thực lực thời toàn thịnh. Đây vẫn chưa phải trạng thái toàn thịnh sao? Nếu tiên tổ khôi phục toàn bộ thực lực thì sẽ mạnh đến mức nào? Khôi phục được bao nhiêu sức mạnh có liên quan đến những kỳ tích ở kiếp trước. Chẳng lẽ tiên tổ ở kiếp trước còn làm việc gì vĩ đại hơn cả xẻ núi đào sơn? Chẳng lẽ tiên tổ ở kiếp trước còn làm chuyện hùng tráng hơn cả xẻ núi đào sơn? Mau nhìn kia, hình chiếu ký ức mới xuất hiện rồi. Đệ tử xin ghi nhớ sư huấn chuyến đi Tây Kỳ này nhất định sẽ giữ vững bản tâm, không làm nhục sư môn. Đi. Sau khi rẻ núi chú mẹ ta nhận lệnh của sư môn tham gia vào đại kiếp phong thần phó tá nhà Chu chinh phạt. Đại kiếp phong thần chẳng lẽ là cuộc chiến giữa các cổ thần đại hạ sao? Trên 4 ngày nghĩ tiên tổ có thể làm được đến mức nào trong trận này? Dù tiên tổ rất mạnh nhưng trận chiến thần linh không bao giờ thiếu kẻ mạnh. Với thân phận bán thần của ngài ấy e rằng khó lòng lập được công trạng gì. Công trạng? Không biết nhục thân thành thánh nghe lệnh điều động không nghe Triều Tiên có được tính là công trạng không? Báo. Thái sư, pháp bảo trong tay ma gia tứ tướng vô cùng tà môn, đại quân Tây Kỳ ta tổn thất vạn người. Pháp bảo của 4 tên ma tướng này quả thực đáng sợ. Chiều đến ngay cả đại thần tiên của ta cũng bị hỗn nguyên tán của ma lễ hồng thú mất rồi. Thái sư con có một kế có thể hóa giải cuộc khủng hoảng này. Chúng thần đều đã bỏ tay anh ta, chỉ là phàm nhân sao có thể có cách được. Chẳng lẽ lần này tiên tổ quá tự phụ sao? Bất khả năng, tiên tổ tuyệt đối không phải người nói suông. Cơ thể của cậu dường như đã tới giới hạn. Tiền bối xin hãy yên tâm, cháu vẫn chịu đựng được. Thế lực Tây Phương sắp tới rồi, chúng ta phải nhanh lên thôi. Tiền bối cứu ra tay đi. Không xong rồi, năng lượng tiên tổ quá mạnh. Thân xác Trình Viên sắp nổ tung rồi. Tiên tổ chính là người suốt trăm năm qua của đại hạ vị thần duy nhất. Không thể bị hủy hoại như thế được. Hẳn tiên bối có cách nào ngăn được Trình tiên sinh nổ xác không? Cách duy nhất là lập tức để cậu ta ngừng việc hồi tưởng ký ức kiếp trước.
Ngưng hối tưởng lại hậu quả đó. Một khi cái tiền kiếp dừng lại, mọi sức mạnh tiên tổ có được sẽ tan biến trong chớp mắt. Nhưng còn hơn là mất mạng. Anh điên rồi à? Sức mạnh tiên tổ là hy vọng của đại hạ, ta không thể mất cơ hội xoay chuyển này. Nhưng nếu người chết rồi thì chẳng còn gì nữa hết. Yên tâm đi, tôi vẫn còn chút hành chương tận dụng. Anh thật sự ổn chứ? Tiếp tục đi. Thiên kiếp của tiên tổ thật sự đã đấu với ma gia tư tướng. Một trọi 4 đúng là nộp mạng, xem ra ký ức tiền kiếp chỉ đến đây thôi. Dương, pháp bảo thế kỷ của ngươi dưới sự áp chế của ô hỗn nguyên, không thứ nào dùng được, xem ngươi lấy gì đấu với bọn ta. Hóa hổ điêu, nuốt chừng hắn cho ta. Không ngờ lại bị ăn thịt rồi. Tôi đã bảo mà kiếp trước của một kẻ nghèo hèn thì mạnh được đến đâu, chúa đợi đã tiên tổ vẫn chưa chết. Tìm thấy rồi. Hoa hổ điêu, ngươi sao thế? Tiên tổ cố tình chui vào cơ thể hoa hổ điêu chính là để tung đòn chí mạng. Thuật pháp của tiên tổ đã đạt đến mức thượng thừa. Dù chưa thể giải quyết triệt để ma gia tư tướng, nhưng chém chết hoa hổ điêu cũng tính là một chiến công của tiên tổ. Như vậy tu vi của tiên tổ chắc chắn sẽ tăng cao. Khoan đã, Tiên tổ giết chết hoa hổ điêu vẫn chưa rời đi. cái gì? Phá九玄功。Hóa hổ điêu, anh không sao chứ? Dương Tiễn cũng chỉ đến thế thôi. Hắn đã biến thành hoa hổ điêu theo ma gia tư tướng về doanh trại địch rồi. Tiền kiếp tiên tổ không hề muốn đánh liêu mà là dùng mưu kế để thắng. Hắn đã trộm mất hỗn nguyên tán. Tiền kiếp Trình tiên sinh đúng là trí dũng song toàn, ma gia tử tướng mất đi hỗn nguyên tán chắc chắn sẽ bị diệt vong tại Tây Kỳ. Công trạng như thế này nhất định sẽ giúp tiên tổ thành thần. Xem kìa, đây là đột phá lúc bia thần tiên, dấu hiệu đạt tới cảnh giới thiên tiên đấy. Chỉ dựa vào truyền thừa tu vi kiếp trước mà đã đạt đến cảnh giới thiên tiên, kiếp trước của tiên tổ rốt cuộc mạnh đến mức nào? Thật sự tại hạ vậy mà có thần. Vậy bắt đầu. Thiên chiếu đại thần, gọi ta có chuyện gì? Thần minh đại hạn sắp xuất thế. Dân này, nếu tiên tổ thành tiên, ngày ấy chắc chắn sẽ dẫn dắt đại hạ tái hiện vinh quang xưa. Tiên tổ quá đỉnh luôn. Chẳng qua là một thằng nghèo gặp máy thối mà có lợi hại đến mấy cũng không đánh lại đại thần nước Anh Tảo đâu. Tiên tổ là chí tôn cường giả của đại hạ ta, người còn dám xính ngoại nữa. Chết đồ phản quốc. Mảnh ký ức kiếp trước tiếp theo就是先祖大灵登真心的关键了吧。 Sau khi đánh bại ma gia tử tướng, với sĩ chỉ đại军, đại quân Tây Kỳ đã liên tiếp thắng lợi, tiến thẳng tới La Trán cuối cùng của triều ca Mạnh Tân. Tại đây tôi đã gặp kẻ thù truyền kiếp của đời mình, tỷ viên Hồng Hấn, và tôi cùng tu luyện bát vũ viên công biến hóa thương thông tương sinh tương khắc. Chúng tôi đều lấy lực chứng đạo thân xác cũng không phân thắng bại. Từ đó con đường phạt chủ của Tây Kỳ cũng bị đình trệ. Tên viên hồng này lại sở hữu công pháp giống hết tiên tổ thế này thì đánh đấm gì nữa? Có một sư phụ dạy thì không phá chiêu được đâu. Hàn tiền bối người thấy sao? Cổ tích có ghi viên hồng sở hữu huyết mạch thần viên thượng cổ mà thân thể bản thân của tiên tổ là khó lòng địch nổi.
Chẳng lẽ tiên tổ không còn lập được công trạng gì trong trận này sao? Câu duyên của tiên tổ trong đại kiếp phong thần e rằng cũng chỉ dừng lại ở đây thôi. Khở xiao. Nhị lang thuần quán giang khẩu đồn đùa, sao có thể bị một con siêu sinh đánh bại chứ? Đó là cái gì? Chỉ là cảnh giới bán bộ thiên tiên thôi, ta cứ tưởng đại hạ có vị thân mạnh thế nào. Hắn là hỏa thần của nước Anh Đào Bát Kỳ Đại Xà. Thần Anh Đào là thần linh của nước Anh Đào. Hắn đến hội trường bồi diễn làm gì? Hắn chắc chắn nhắm vào tiên tổ. Xiên Tú Khởi, tiên tổ chính là người của đại hạ cường giả bán bộ thiên tiên duy nhất. Tuyệt đối không được để ngài ấy gặp chuyện. Chút bán thân mà cũng đáng để các ngươi bảo vệ sao? Nhị, hôm nay sẽ cho các ngươi mở mang tầm mắt lũ kiến hôi. Hãy trở thành vật tế cho ta đi. Chạy vào. Đại thần Anh Đào đừng giết tôi là người hâm mộ của ngài mà. Khỏi, số sát sơ tán người dân mau thoát khỏi đây. Tên khốn kiếp! Tiên tổ nhất định sẽ không tha cho ngươi đâu. Chỉ dựa vào một bán thần như hắn mà cũng muốn chống lại ta sao? Ngươi dám sỉ nhục thần linh đại hạ ta? Một kẻ rác rưởi chẳng có gì đáng sợ, nhưng thiên chiếu đại nhân đã lệnh đại hạ không được có thần, nên hắn buộc phải chết. Toàn lực bảo vệ tiên tổ. Hỏng bét rồi. Tiên tổ! Chết đi, hãy chết trong tuyệt vọng đi. Kẻ nào phạm đại hạ, tất sẽ bị diệt. Chỉ với thân xác bản thân. Mà lại có thể đả thương ta, ai nói với người ta là bán thần? Với công đức kiếp trước của người kiếp này, tối đa chỉ đạt tới cảnh giới bán thần. Vậy sao? Ngươi thử xem. Chết đi cho ta. Mình sẽ phế hồn. Không xong rồi, đấy là tuyệt kỹ của Bát Kỳ Đại Xà. Người bị nhốt sẽ bị cự xà nuốt chửng linh hồn. Cái gì? Vậy tiên tổ ngài ấy? Tu vi bán thần của tiên tổ e là khó mà sống sót thôi. Xong đời rồi, tiên tổ vừa chết, Bát Kỳ Đại Xà sẽ giết sạch chúng ta. Tôi không muốn chết, tôi còn trẻ mà tôi còn chưa kịp lấy vợ. Đại thần Anh Đào con là tín đồ của ngài. Tín đồ? Tại sao chứ? Đã là tín đồ anh đảo của ta thì hãy dâng hiến linh hồn đi. Hắn bị hút mất linh hồn rồi. Tiên tổ, cứu chúng con với. Nghe thấy chưa? Đây là thứ ta chuẩn bị cho ngươi. Bản nhạc kiến biết. Chân sống rồi. Phá cho ta. Tiên tổ lại phá được sát chiêu của Bát Kỳ Đại Xà. Không hổ danh là tiên tổ. Dưới tầm thần linh không ai thoát được minh xà phệ hồn của ta, một bán thần như ngươi sao làm được? Bán thần? Ta của kiếp trước, ta sớm là đại hạ chính thần. Đại hạ chính thần? Công đức tiên tổ chui vẹn toàn sao có thể trở thành chính thần? Mau nhìn kìa, ký ức của tiên tổ lại hiện ra rồi. Ta và viên hồng đành mới thắng chưa phần thắng bại. Nhưng thiên mệnh đứng về phía ta. Dương kiến phạt trụ là xu thế tất yếu mà ải viên hồng này phải do con vượt qua. Đại thần nữ hoa cho con hỏi đây là vật gì? Đây chính là Sơn Hà Xà Tắc Đồ chứa đựng chân lý đất trời. Có thể giúp con giải vây cho viên hồng. Người đàn bà này khí tức thật phi thường, thần lực sánh ngang thiên chiếu đại thần. Cô ta là ai? Tiên tổ nhận được sự yêu ái của đại thân, chẳng lẽ nhờ vậy mà đắc đạo thành chính thân? Có vận khí thiên năng gia chỉ tiên tổ chắc chắn sẽ đột phá thiên tiên cảnh.
Dù được thánh nhân để mắt tới thì sao chứ? Không thắng được viên hồng công đức vẫn sẽ không viên mãn. Cuối cùng cũng chẳng thể thành vị thân thực thụ. 是吗？ Tại sao tiên thủ lại biến thành một quả thiên đào? Hóa ra là kẻ tham sống sợ chết đánh không lại viên hồng liền trốn vào Sơn Hà xã Tắc Đô này sống tạm bỡ qua ngày. Tên tà thần nhà ngươi, đừng hòng búi nhậu tiên thủ đại hạ của ta. Tiên tổ rốt cuộc có ý đồ gì? Có phải các người đã quên rồi không? Bản thể của viên hồng này chính là một con bạch viên. Loại chỉ vốn thích ăn đào nhất. Lẽ nào tiên tổ muốn dùng cách này để làm loạn tâm trí viên hồng? Hoang đường! Con vượn này đã tu luyện đến bán thần cảnh, sao có thể bị đạo giải phàm trần thu hút chứ? Ngươi nói không sai, nhưng thứ mà Dương biến hóa lại là tiên đảo. Cái gì? Đây là tiên đảo của thiên đình ăn một quả thọ thêm 1000 năm. Ông bé trúng kế rồi. Con khỉ chết tiệt, đến mạng đi. Ngu xuẩn tột cùng lại bị quả đào giả mê hoặc... Tiên tổ am hiểu nhân tính, quả nhiên trí tuệ lập thiên công trong kiếp phong thần. Có được cơ duyên này tiên thủ chắc chắn thăng thiên tiên. Một phi thăng sao? Sướng, đừng hỏng. Mày dụ. Không xong rồi, mau bảo vệ tiên thủ. Chỉ dựa vào các ngươi sao? Tà thần anh đào đáng ghét. Ngay dưới mí mắt ta mà dám hại con dân đại hạ. Sau đại kiếp phong thần ta đã sớm thành thần rồi dế thần vị. Sao ngươi hại được ta? Sáng xuống tiên thủ đại nhân đẹp trai quá. Em muốn sinh con cho tiên thủ đại nhân. Tiên thủ đại nhân đang lâm thần vị, ngày ấy sắp thành thần. Rồi trên đời này thật sự có người lấy thân bán thần để đang lâm thần vị. Ngươi chỉ là một tiểu thần bình thường huống hộ còn vừa mới thức tỉnh. Sao có thể là đối thủ của ta? Ai nói với ngươi ta chỉ là thân bình thường? Chẳng lẽ ngươi muốn sánh ngang với đại thần như Lưu Hoa? Đại thần Lưu Hoa ta tự nhiên không sánh bằng, nhưng ta là người thừa hưởng khí vận thiên địa. Người đầu tiên dùng nhục thân chứng đạo. 这是天地间几乎不可能完成的肉身正道。Nhục thân chứng đạo. Chứng đạo bằng nhục thân. Đúng vậy, kiếp trước ta công đức viên mãn sắp bước vào bảng phong thần, đoạt lấy thần vị đứng đầu. Nhưng ta đã từ bỏ ma chọn dùng nhục thân phá vỡ thiên đạo này. Cái gì? Thân vị đại hạ để thuận theo thiên đạo đều phải vứt bỏ nhục thân. Đúng vậy, ta đã phá vỡ thiên đạo này. Chuyện này sao có thể? Muốn chạy sao? Xem pháp bảo đây. Nhóc con. Bản tôn này sẽ đem những thứ cuối cùng pháp lực và pháp bảo truyền thụ cho ngươi tương lai đại hạ trông cậy vào ngươi. Tiền bối yên tâm. Dù kiếp trước ngươi nhục thân chứng đạo, nhưng kiếp này chưa chắc đã được ngươi không dọa được ta đâu. Có Dương tiền bối giúp sức, không phải là không thể. Hôm nay cho ngươi thấy lão thủ chứng đạo bằng nhục thân thế nào. Chuyện gì vậy? Trời bỗng nhiên tối sầm lại. Là tiên thủ đại nhân sắp chứng đạo bằng nhục thân đột phá cảnh giới thiên tiên rồi. Là chứng đạo bằng nhục thân. Đây là hành vi phá vỡ quy luật thiên đạo. Tiên thủ, ngài có thể thành công không? Anh ấy sắp thành công rồi sao? Tiên thủ đại nhân cố lên.
Hít. Hiếp. Chúng ta thần ngoại bang nghe theo rõ đây. Kẻ nào dám đụng đến đại hạ ta, dù sao cũng nhất định phải diệt. Hứt. Anh hãy thực sự thành công rồi. Bá Kỳ đại xà, chịu chết đi. Không, không, không. Ngươi dám giết ta? Chư thần nước Anh đào ta nhất định không tha cho ngươi. Nước Anh đào phái ngoại thần như ngươi đến xâm chiếm đại hạ, chắc hẳn đã sớm hao tổn nguyên khí rồi. Ngươi còn trông chờ bọn chúng đến cứu sao? Ngươi, hôm nay chính viên ta sẽ thí thần. Tiên tổ thí thần, trăm năm qua ở đại hạ ta, điều chưa từng có ai làm được, tiên tổ đã làm được rồi. Tiên tổ uy vũ, chạm anh đào, hưng đại hạ. Tiên tổ uy vũ, hôm nay ta dùng đầu của thân ấy cảnh cáo chư thần ngoại bang, uy nghiêm của đại hạ ta không thể xúc phạm. Khuyết khốn kiếp, ngươi dám giết thần minh nước Anh đảo ta. Đây là thiên chiếu đại thần của nước Anh đảo, và ta sao có thể xuất hiện ở đây? Cô ta là ai? Tại sao mình lại cảm nhận được một sức mạnh không thể định đuổi thế này? Thiên chiếu đại thần là một trong 3 vị đại thần của nước Anh đảo. Thực lực của bà ta sánh ngang với các đại thần của đại hạ chúng ta. Thôi xong rồi, xong thật rồi. Vị đại thần lợi hại như thế này, chúng ta biết phải đối phó thế nào đây? Tiên tổ có thể là đối thủ của bà ta không? Thiên tiên bình thường và đại thần có sự khác biệt một trời một vực. Tiên tổ tuyệt đối không phải đối thủ của bà ta đâu. Nhóc con, hãy nhìn lũ hèn nhát của đại hạ các ngươi đi. Chúng đang sợ hãi ta đến nhường nào. Ngươi tuy là nhục thân thành thánh, nhưng cũng chỉ là một tiểu thân mà thôi. Trước mặt bản tôn mà còn không mau quy phục. Chuyện gì thế này? Tại sao đầu gối mình lại không nghe theo sai bảo nữa? Chết tiệt, hình như có một luồng sức mạnh đang ép tôi phải quỳ lại vị thần phương Tây này. Tuyệt đối không được quỳ lại bà ta. Nhóc con, người đại hạ các ngươi sắp không trụ vững nữa rồi. Nếu ngươi không muốn cả đại hạ phải chôn thay cùng mình, Thì mau chóng mổ bụng tạo tội đi, có tiểu nhân anh đào. Chết đến nơi rồi còn dám mạnh miệng. Chỉ là một đạo hình chiếu mà cũng dám giao ai trước mặt ta sao? Rồi còn không cút đi, đừng trách ta hủy hoại tu vi của ngươi. Sao mới biết được? Cho mèo mà thôi, mọi hư ảo đều không thoát khỏi thiên đạo chi nhãn của ta. thằng nhóc là ngươi ép ta đợi bản thể của ta giáng lâm chắc chắn sẽ giết chết ngươi tại đây. Hôm nay ta sẽ khiến đại hạ các ngươi máu chảy thành sông. Là bản thể của thiên chiếu thần uy mạnh mẽ đến vậy, đại hạ căn bản không thủ vững được. Tiên tổ ngươi có cách nào đánh bại thiên chiếu không? Với thực lực hồi phục hiện tại của ta, Vẫn chưa làm được, chẳng lẽ hôm nay đại hạ ta phải diệt vong sao? ta cũng đâu có nói là sẽ chịu trói chờ chết. Ui, vô liên chỉ ngươi dám dùng sơn hạt đã tác đồ làm trận pháp, bảo vệ toàn bộ đại hạ ở bên trong. Sơn hạt xã tắc đồ là pháp bảo cấp đại thần, với pháp bảo này có thể ngăn chặn cường giả trên cấp thần vương. Ôi trời, cái mạng nhỏ cuối cùng cũng giữ được rồi. Thiên tổ đại nhân uy vũ. Thần nhóc, ngươi bảo vệ được nhất thời liệu có bảo vệ được cả đời không? Thời kỳ mạt pháp đại hạ sụp đổ là điều tất yếu, thiên đỉnh của các ngươi sớm đã tan tành rồi, ngươi vẫn chưa nhận ra thực tế sao? Chuyển rô, sụp đổ, tan thành của ta ở đây, thiên đình sẽ có ngày tái thiết. Đây là thiên đế ấn. Chỉ dựa vào nó, chúng ta có thể tái thiết thiên đình, khiến thần linh đại hạ tái lâm thế gian. Cái gì ngươi lấy thiên đế ấn ở đâu ra? Tự nhiên là tiền bối dương cho rồi. Tuyệt đối không được để hắn tái thiết thiên đỉnh. Nếu không thần linh phương Tây chúng ta sẽ không được yên thân. Các ngươi còn không mau hiện thân, nếu thiên đỉnh đại hạ được tái thiết chúng ta đều sẽ không có ngày lạnh đâu. Chỉ là một chương trình thôi mà lại có thể thu hút 3 vị đại thần, áp lực thật đáng sợ, không lẽ chúng ta sắp chết hết rồi sao? Nếu chúng dám động đến đại hạ hoặc chỉ là một sợi lông tơ của tiên tổ, tôi sẽ liều mạng với chúng, liều mạng với chúng. Chức năng rào chắn của Sơn Hà Xã Tắc Đồ có thể nhận dạng thần lực của các đại thần, chúng ta hiện tại chỉ có thể đưa 2 tiểu thần thực lực mạnh mẽ vào trong đoạn lấy thiên đế ấn của hắn. Ta tuyệt đối không cho phép thiên đình đại hạ tái thiết thọ có mặt. Ta dùng sức mạnh của chủ thần Bắc Âu, giúp ngươi giết chết tên nhóc này đã rõ đi đứa con của ta. Dùng sức mạnh của chủ thần Bắc Âu ra tay mà vẫn không đưa nổi một vị thân vào sao?
Phá cho ta. Thần vương Bắc Âu Odin lại đưa cả con trai thỏ của mình vào đây. Thôi chính là thân sấm Bắc Âu phen này chúng ta chết chắc rồi. Tiên tổ nhục thân thành thần chưa chắc đã không đánh lại thỏ. Ngươi cũng đừng có dầu diệt nữa, mau phái thần ra trận đi. Apollo, ngươi và Thor hãy cùng tiêu diệt tên nhóc đó. Thần vương Zeus vĩ đại tuân theo ý chỉ của ngài. Cái gì không ngờ lại có tận 2 vị thần xuất hiện thôi xong, rồi với thực lực hiện tại của đại hạ đến một vị thần còn không chống nổi, huống hồ là 2 vị. Lẽ nào trời muốn giết đại hạ ta sao? Tưởng nhục thân chứng đạo là giữ được đại hạ sau chỉnh viêm giờ thì đứng hình rồi chứ. Nếu ngươi giao nộp thiên đế ân hay bây giờ có lẽ chúng ta sẽ tha cho cái mạng chó của ngươi, kẻ phải xin tha mạng nên là ngươi mới đúng rượu mới không uống, lại muốn uống rượu phạt các con của. Ta giết hắn đi dùng sức mạnh sấm sét nghiền nát bóng tối. Tiên tổ. Tiên tổ, mau tránh ra. Thiên lôi đi qua cỏ cây không mọc nổi, tiên tổ e là sắp hy sinh rồi, hãy nhận lấy sự phán xét của thần. Cái gì? Tiên tổ lại tay không đỡ được đòn toàn lực của thần sấm thao sao? Chuyện này sao có thể chứ? Thân xác ta đã chịu 81 đạo thiên lôi tẩy lễ. Đâu phải một tia chớp của ngươi là có thể hủy diệt được. Rồi đến lượt tao đây là... Khốn kiếp, tiên tổ đỉnh quá. Tiên tổ uy vũ. Cái tát này đánh sướng thật đấy. Thân xác tiên tổ đã thành thảnh dưới cấp thần vương đã là vô địch, nhóc con điện giật còn đánh nữa không? Ngươi còn gây ra đó làm gì? Mau cùng ta giết hắn. 2 đánh 1. Đám thần phương Tây các người đúng là không có võ đức. Võ đức? Phương Tây chúng ta vốn dĩ không có võ đức. 2 vị thần liên thủ. Tiên tổ có chống đỡ nổi không? Nếu một trọi một họ chưa chắc đã chiếm được ưu thế, nhưng để tiên tổ một địch 2 chắc chắn sẽ bại thôi. Vậy phải làm sao đây? Thân xác Phạm Trần không giúp được tiên tổ. Chính biết ngày này năm sau là ngày rỗ của ngươi. Phương Tây các ngươi thật thất đức. Nhưng sau lưng ta là con dân đại hạ. Dù cho hồn bay phách tán ta cũng tuyệt không lùi bước. Không ngờ tiên tổ lại đại nhiên như vậy. Con dám mạnh miệng chỉ với một vị thần như ngươi. Căn bản không phải đối thủ của chúng ta. Ai nói ta chỉ có một vị thần. 创神在thần下quỷ thô, cùng ta giết chết hắn hủy diệt đại hạ. Dám đả thương truyền thế của lão tôn. Các người chăn sống rồi sao? Chuyện này là sao? Hư ảnh này từ đâu ra? Lẽ nào ngoài kiếp trước hắn còn có cả kiếp trước nữa? Đây là tiền kiếp của tiên tổ, một con khỉ không có đuôi. Bộ chiến giáp tử kim thật nổ tốt quá rồi, 2 vị thần linh đủ để đối đầu với đám thần ngoại bang đáng ghét rồi. Tuyệt quá rồi, tiên tổ đỉnh thật đấy. Một con khỉ hoang mà dám ngông cuồng. Tiền kiếp của tiên tổ đã giao đầu với Thor rồi, nói chính xác thì Tôn Ngộ Không mới là tiền kiếp của ta. Còn Dương là tiền kiếp của ta, hóa ra là vậy. Tiên tổ, con khỉ này có thắng được không? Một con khỉ sao lại có thần lực như vậy? Hắn không phải là một con khỉ bình thường đâu. Hắn chính là Tề Thiên Đại Thánh Tôn Ngộ Không.
Thầy Thiên Đại Thánh chết dưới gậy của Đại Thánh cũng là phúc ba đời của ngươi. Ngươi dám giết thờ Odin nhất định không tha cho ngươi. Một tên là ngươi, tiếp theo, kẻ tiếp theo là ngươi, kẻ tiếp theo chính là ngươi. Con của ta! Đây là cái giá khi các ngươi dám xâm phạm đại hạ của ta. Dám giết con trai ta, ta sẽ bắt cả nước đại hạ chôn cùng. Ngươi định làm gì? Ta sẽ dùng cấm thuật phá sơn hạ xã tắc đồ các ngươi giúp ta báo thù. Ta có thể giúp ngươi nhưng khí vận đại hạ chưa thế nào. Ta chỉ cần mạng của thằng nhóc này, khí vận đại hạ đều cho các ngươi hết. Thành giao. Lấy con dân thần quốc bằng máu bằng hỗn lan thần phạt giáng thế phá phong ấn này. Uy áp thật đáng sợ. Chẳng lẽ hắn thật sự phá được sơn hạ xã tắc đồ? Thủ đoạn bình thường đương nhiên không phá được, nhưng hắn đã dùng cấm thuật. Cấm thuật? Chắc thần quốc Bắc Âu dùng con dân tể máu để đúc ra một cây thần phạt chi mâu phá tan mọi phòng thủ. Và thứ hắn đang thi triển chính là thần phạt chi mâu. Cho nên bây giờ Odin đang tàn sát con dân của mình. 是的， Thiên tổ ngài có thể đánh bại 3 vị ngoại thần đó không? e là không thể. Chẳng lẽ đại hạ chúng ta hôm nay chắc chắn phải diệt vong? Đợi đến khi thiên đỉnh tái thiết, đại hạ sẽ không còn đối thủ. Ý của ngài là để thiên đình trở lại dùng sức mạnh của chúng thần đại hạ. Thu phục đám ngoại thần này đúng vậy, chỉ cần ta thức tỉnh toàn bộ ký ức 3 kiếp trước ta có thể làm được. 3 kiếp trước? Ý ngài là Chỉnh Viêm là kiếp thứ 4 của ngài. Hắn sắp thức tỉnh ký ức mới, mình phải ngăn hắn lại. Đừng không làm hại hậu duệ chuyển thế của ta. Chỉ dựa vào ngươi mà cũng đòi làm hại thân xác chuyển thế của ta sao? Tha cho tôi đi. Đây đã là vị thần thứ 3 bị tiên tổ chém chết rồi, tiên tổ uy vũ. Thực lực của tiên tổ lại mạnh đến thế sao? Khốn kiếp, ngươi dám giết thần linh thuộc hệ Olympus của ta. Một con bọ hôi hàm giết thì giết thương người. 小子，thằng danh Sơn Hạ xã tắc đồ chỉ có thể bảo vệ ngươi thêm 30 phút nữa thôi. Sau 30 phút đại hạ của ngươi chắc chắn sẽ thuộc về ta nước Anh đảo. 30 phút đủ rồi. Hỡi! Đây chính là Nam Thiên Môn. Cái gì? Chuyện này không thể nào. Thiên đỉnh phương Đông chẳng phải từ trăm năm trước đã tan tành mây khói rồi sao? Lẽ nào? Hắn thực sự có thể tái lập thiên đỉnh. Trăm năm trước, thiên đình dần mất đi uy quyền thống trị, chúng thần đại hạ chìm vào giấc ngủ sâu, chỉ để lại 3 linh hồn chuyển thế xuống nhân gian để tái lập thiên đỉnh. Mà 3 linh hồn chuyển thế này đều đang ở trong cơ thể ta. Thần minh đại hạ không ngờ vẫn còn giữ một chiêu. Nếu thiên đỉnh được tái lập, đám thần phương Tây chúng ta chẳng phải sẽ chết chắc sao? Đúng vậy. Lẽ nào thật sự để đại hạ đè đầu cưỡi cổ nước Anh đảo ta sao? Hắn chỉ là một tiểu thần, lấy gì mà đòi tái lập thiên đỉnh? Cũng đúng. Một tiểu thần hèn mọn sao có thể chống lại 3 vị chủ thần chúng ta? Mau hợp lực với ta, phá bỏ sơn hà xã tắc đồ. Ta đến giúp ngươi. Chúng đang muốn cưỡng ép phá vỡ bình chứng Xuân Hà. Giờ phải làm sao đây? Hiện giờ chúng ta chỉ có thể trông chờ vào tiên tổ thôi. Sẵn sàng tiếp nhận ký ức của lão tôn chưa? Bắt đầu đi. Đây là Đào á.
猴哥！ Kiếp này của ta lại đặc sắc đến thế này. Ký ức tiền kiếp của tiên tổ đã xuất hiện rồi. Tại Thiếu Thiên Đỉnh cần một thần lực cực kỳ to lớn, không biết kiếp này của tiên tổ có thể cung cấp bao nhiêu sức mạnh. Tiền kiếp của tiên tổ lại là một con thạch hầu. Từ xưa đến nay yêu tộc vốn yếu ớt, cho dù có tu luyện thành thần thì cũng chẳng mạnh được bao nhiêu đâu. Hóa là sống đời rồi chỉ là một con yêu hầu sao có thể cung cấp thần lực tại Thiết Thiên Đỉnh. Khởi dựa vào một con khỉ láo sức mà cũng đòi làm cứu tinh của đại hạ sao? Đúng là nực cười nhất thiên hạ. Kiếp trước của ta sao có thể là thạch hầu bình thường? Ý của ngài là Con thạch hầu này sẽ trở thành một kẻ ngạo nghễ Tề Thiên Đại Thánh. Danh xưng thật bá đạo. Một con khỉ mà cũng xứng gọi là Tề Thiên Đại Thánh sao? Phải hay không? Xem là biết ngay. Ta chính là người của Thủy Liêm Động. Hoa Quả Xuân biết tiên nhân có phép trường sinh nên tìm đến bái sư. Thật nực cười, một con khỉ mà cũng muốn thành tiên. đấy, đúng vậy, nếu con khỉ này mà có thể thành tiên thì Thiên Đỉnh Phương Đông cũng chỉ như bọn nước mà thôi. Hàn Kiên bối kiếp này của tiên tổ liệu có tầm sư hậu đạo thành công không? Dù nói là tiên pháp đại hạ, nhưng định kiến trong lòng người là một ngọn núi lớn, yêu tộc luôn không được tiên nhân chấp nhận. Ý của ngài là đường tu tiên kiếp này của tiên tổ không đủ chính thống. Bất sai là đã đi vào tà môn ngoại đạo sao? Tà môn ngoại đạo? Chẳng lẽ Tề Thiên Đại Thánh này là một tà tiên sao? Cái đó thì chưa chắc. Tiên tổ bị làm sao vậy? Đây là sự bồi hoàn thần lực kiếp trước, cảnh giới của tiên tổ đang thăng cấp, đã đột phá thiên tiên cảnh, sắp chạm tới chân tiên cảnh rồi. Chẳng lẽ con khỉ hôi hám này kiếp trước thực sự đã tu tiên chính thống? Ngươi muốn học pháp môn gì? Con chỉ muốn học pháp trường sinh cầu xin tiên nhân chỉ điểm. Ở đây có 3.000 đạo pháp, tại sao ngươi cứ nhất định học trường sinh? Phép thuật khác không thể trường sinh, không thể hưởng lạc thú, vĩnh hằng không học. Cái đồ khỉ con này, cái này không học, cái kia không học, còn đòi thành tiên sao? Ba gõ này là để trừng phạt tinh khí bướng bỉnh của ngươi. Tiên nhân truyền dạy tiên thuật, không ngờ hắn lại dám từ chối súc sinh, đúng là súc sinh. Tiên duyên khó cầu, biết bao tiên tổ kiếp này rốt cuộc đang làm gì vậy? Hủy hoại tiên duyên trên con đường tu tiên chắc chắn không tiến xa. Xem ra tiên tổ kiếp này thực sự sắp đi vào tà đạo rồi. Nhìn kìa, tiên tổ bị làm sao vậy? Tiên tổ đang tiếp nhận ký ức kiếp trước, chẳng lẽ đã học được tiên pháp mới? Cấp bậc tiên pháp này e là cực kỳ cao. Sao có thể như vậy, con khỉ này phá hỏng tiên duyên? Dựa vào cái gì mà vẫn có được tiên pháp mạnh đến thế? Mau nhìn hình chiếu kìa. Tôn hầu nhà ngươi, dân cả sao dám lúc nửa đêm canh ba đến phòng của vi sư? Là do ban ngày ngày gõ vào đầu con ba cái bảo con canh ba đến học pháp trường sinh. Ngươi chắc chắn như vậy sao? Rằng sư phụ sẽ dạy đồ nhi, tự nhiên không thể phụ lòng sư phụ. Cái đầu khỉ nhà ngươi cũng lạnh lợi đấy, đây chính là đại phẩm thiên tiên quyết. Ngươi hãy đi học đi. Hóa ra là vậy, ba cái gõ phạt của Bồ Đề Tổ sư lại có hàm ý như thế này sao? Nếu là người ngộ tính kém e là đã sớm bỏ lỡ rồi. Xem dáng ngộ tính kiếp này của tiên tổ cực cao. Ngộ tính cao thì có ích gì chứ, súc sinh tu nhân pháp mạnh đến mấy cũng chẳng tới đâu. Đúng vậy, cùng lắm cũng chỉ tu đến cảnh giới địa tiên. Nếu kiếp trước con khỉ này chỉ ở cảnh giới địa tiên, sao có thể bồi đắp cho kiếp này đến mức độ này? Luồng khí tức này lại là cảnh giới huyền tiên. Chết tiệt, hắn rốt cuộc đã luyện đại phẩm thiên tiên quyết tới cảnh giới nào rồi? Khoan đã, hắn đang nghênh chiến thiên đỉnh.
Con khỉ này điên rồi lại dám một mình đơn đầu thiên binh thiên tướng. Nhiều thiên binh như vậy mạnh như đại thần chúng ta cũng khó lòng chống đỡ. Con khỉ chết tiệt này chắc chắn sẽ bị loạn thương đấm chết. Hắn không lẽ thật sự nghĩ luyện được đại phẩm thiên thiên quyết của Bồ Đề Tổ Sư là đã vô địch rồi sao? Hoàng đế luân phiên làm năm nay đến lượt ta, ngôi vị thiên đế này cũng nên đến lượt ta rồi. Vãi thật tiên tổ đời này còn bá đạo hơn nữa. Dương Tiễn cùng lắm chỉ là ở ngay dưới mắt thiên đế sẽ núi cứu mẹ thôi, Ngộ Không này trực tiếp muốn cướp luôn ngai vàng thiên đế. Đây đúng là kẻ phản nghịch thiên đình 2 không rõ ràng là muốn tạo phản rồi. Đu Vô Chi nói lời càng ngông cuồng, lát nữa chết càng thảm. Mau nhìn kìa tiên tổ, và thiên binh thiên tướng ra đâu rồi? Các ngươi muốn lên từng đứa một hay là cùng xông lên hết đi? Con khỉ ngông cuồng thật. Đỡ một diệu của ta đây. Họ tốc độ nhanh quá. Tiên tổ thật dũng mạnh, không ngờ chỉ một chiêu đã hạ gục cử linh thần. Chỉ đám thiên tướng này trước mặt tiên tổ lại không chịu nổi một chiêu. Nhưng đây mới chỉ là một tên. Nếu đối mặt với 10 vạn thiên tướng, Hai đấm khó định nổi 4 tay tiên tổ thực sự có thể thắng sao? Chiến thắng ư? Con khỉ đó Chắc chắn không thể làm loạn được đâu, nó nhất định phải chết ở đây. Muốn lấy đông hiếp ít sao? Phải con cháu của ta. Đến lúc các ngươi ra trận rồi. Tiên tổ nghênh chiến 10 vạn thiên binh thiên tướng vậy mà thắng rồi, chuyện này quá sức tưởng tượng. Chiêu này chẳng lẽ là phân thân thuật truyền thuyết một thân hóa vạn thân? tu tiên giả bình thường tạo được một phân thân đã khó, tiên tổ chỉ tùy tiện một chút đã triệu hồi được 10 vạn phân thân. 10 vạn phân thân, thần lực này thật mênh mông. Thực lực của con khỉ chết tiệt này sắp đuổi kịp chúng ta rồi, chẳng lẽ hắn thực sự sánh ngang đại thần như chúng ta? Tiên tổ sắp bị thiên đình bắt rồi. Hình như đó là Trảm Tiên Đại Chuyên Trảm Tiên Nhân tiên thủ. Chết như vậy sao? Quả nhiên kiếp này của tiên tổ ấy là phải dừng bước tại đây, ta còn tưởng con khỉ này có thể đối kháng với chúng ta. Tiên tổ khỉ của các ngươi cũng chỉ đến thế mà thôi. Tại sao ta cảm thấy tiên thủ ở trong lò luyện đan này thực lực vẫn đang tăng vọt? Luồng khí tức này tiên tổ đột phá cảnh giới kim tiên rồi. Tại sao một con khỉ đã bị chạm vẫn có thần lực to lớn thế này? Con khỉ này mình động ra sát Trảm Tiên Đại không làm gì được hắn, vậy hãy mời Tam Tài đến trị hắn. Nhục thân của tiên tổ mạnh quá đến cả Trảm Tiên Đại cũng không chạm nổi ngài. Tiên tổ đình thật đấy. Không ngờ một con khỉ lại mạnh đến mức này. Chẳng lẽ tất cả chuyện này đều liên quan đến cái lò quanh thân tiên tổ? Nhỉ mà các ngươi chỉ có bấy nhiêu bản lĩnh thôi sao? Không ngờ đến cả lôi hỏa trong tam tay cũng không hạnh nổi ngươi lên phóng tài. Thế này thì quá khoa trương rồi, tam tài không những không làm hại được tiên tổ, thậm chí còn khiến công pháp của ngài đạt đến cảnh giới đại thành. Mau nhìn kia, thực lực hiện tại của tiên tổ cũng tăng lên rồi. Chuyện này, đây là dấu hiệu sắp đột phá đến cảnh giới kim tiên. Khán前辈, hàn tiên bối kim tiên này rốt cuộc là cấp bậc gì? Đó là cảnh giới đại đạo nhất chứng vịnh chứng đấy, hơn nữa đời này của tiên tổ còn nhận được phản bổ cũng đã bước vào cấp bậc kim tiên rồi. Sao có thể như vậy được, ta cảm nhận được thực lực của tên nhóc này sắp đuổi kịp ta rồi. Trời phù hộ đại hạ ta rồi. Con khỉ chết tiệt này đại náo thiên cung, thiên đình sẽ không tha cho hắn đâu. Lò luyện đan hiện tại của tiên tổ sao lại dùng cái lò trong hình chiếu thế? Với lục đinh thần hỏa của lão quân, ta không tin là không luyện hóa được con khỉ này. Đây chính là lò luyện đan của Thái Thượng Đạo Quân. Lục binh thần hỏa, nghe tên đã thấy là kỳ hỏa của đất trời. Họ dám dùng loại lửa này để luyện hóa tiên tổ. Tiên tổ lần này xong đời thật rồi.
Ta biết ngay con yêu hồ đó chắc chắn phải chết. Nhưng dáng vẻ này của tiên tổ không giống như đang bị lò luyện đan vây khốn. Là 749 ngày rồi. Chắc hẳn con yêu hồ đó đã bị luyện hóa thành một viên tiên đan rồi. Khai lão. Con yêu hồ nhà ngươi dám mượn lò luyện đan để luyện thành hỏa nhãn kim tinh. Tuyệt vời quá, tiên tổ không những không chết mà còn luyện thành kỹ năng mới tiên tổ uy vũ. Chuyện này sao có thể chứ? Con yêu hồ này là quái vật gì vậy, đến cả thân hỏa cũng không luyện hóa nổi. Luồng thần lực này là... Hắn đã có được toàn bộ thần lực kiếp trước. Cảnh giới kim tiên nhất chứng minh chứng. Hắn của hiện tại cũng đã có sức đánh một trận. Hôm nay ta chứng đạo kim tiên, dùng thần lực của ta tái thiết thiên đỉnh. Trước tiết thần lực tỏa ra từ thiên đỉnh, hình như sắp đánh thức toàn bộ thần linh đại hạ rồi. Chưa đủ, vẫn chưa đủ, còn thiếu thần lực của kiếp cuối cùng. Mỗi chống phá giải sơn hạt xã tắc đổ đi. Không xong rồi, bình chứng sắp vỡ rồi. Tiên tổ thức tỉnh thêm một kiếp mới có thể tái thiết thiên đỉnh. Tiên tổ cố lên, cũng không biết kiếp đầu của tiên tổ rốt cuộc là gì. Ta là vũ khí của nhân tộc sao? Nhưng tại kiếp thiên đỉnh cần thần lực mà. Nhân tộc bình thường chẳng giúp ích gì được. Kiếp trước mới của tiên nhóc này có vấn đề rồi. Nhân tộc thực lực có mạnh đến đâu không có thần lực cũng không thể tái thiết thiên đỉnh. Phá vỡ bình chứng ta sẽ hủy diệt cả đại hạ để chôn cùng con trai ta. Tiền bối ngài thật sự chỉ là nhân tộc thôi sao? Đúng vậy, ta chính là nhân tộc. Nhưng hiện giờ muốn tái thiết thiên đỉnh cần có thần lực, yên tâm đi, những gì các vị thần làm được ta cũng có thể hoàn thành. Thật sao? Thế kỷ mới đang đến, sứ mệnh phục hưng đại hạ sẽ giao lại vào tay ngươi rồi. Sức hút thật mạnh mẽ. Có cảm giác máu mủ liên kết. Đã xảy ra chuyện gì vậy? Kiếp đầu tiên của tên nhóc này chẳng lẽ có liên quan đến đại hạ thánh nhân? Luồng khí tức này thật mạnh mẽ, Khan Bí có thể sánh ngang với thánh nhân. Ý của ông là kiếp này của hắn có lẽ đang sở hữu sức mạnh sánh ngang đại hạ thánh nhân. Thánh nhân chẳng lẽ còn mạnh hơn cả ông và tôi sao? Chỉ cần 3 người chúng ta hợp lực, chắc chắn sẽ thắng được hàn ký ở kiếp đầu tiên của tiên tổ sắp xuất hiện rồi. 上古时期，天地间曾经出现过一场浩劫，人类岌岌可危。吾之母亲华胥氏踩中雷神脚印，吾孕育而生。天降凌锐，这预示吾将带领人类从愚昧走向文明。 Bản tóm tắt cuộc đời thật bá đạo. Cũng như đang nói với chúng ta rằng nếu không có hắn sẽ không có nhân tộc đại hạ như bây giờ. Hồn kiếp, lại là cỡ này, chẳng phải là quá mạnh rồi sao? Mạnh thì đã sao, không có thần lực vẫn không thể tái thiết thiên đỉnh. Đúng vậy. Cho dù hắn có thần thông quảng đại, một mình hắn tuyệt đối không thể tái thiết thiên đỉnh. Biết đâu, hắn còn chẳng có cơ hội tu tiên. Sau đại kiếp nhân loại chỉ còn ta và muội muội Bắc Sơn nữ hoa. Fuki Kaka, nhân tộc không nên tuyệt diệt, chúng ta có trách nhiệm và nghĩa vụ để nhân tộc đại hạ tiếp tục duy trì nòi giống. Họ có ý gì đây? Thiên tổ kiếp này e là phải gánh vào trọng trách trấn hưng nhân tộc. Nếu thành công công đức này chắc chắn sẽ giúp tiên tổ bước vào cảnh giới chuẩn thánh. Ta quên mất người đại hạ còn có khái niệm công đức thành thánh. Hèn gì tên nhóc này lại mang hơi thở ngang hàng với thánh nhân, hóa ra là công đức thành thánh. Họ là anh em, nếu kết hôn chính là làm trái thiên đạo đại hạ là hủ bại nhất. Đúng vậy, thiên đạo đại hạ tuyệt đối không cho phép họ kết hôn. Nhưng chúng ta là anh em, liệu có được thiên đạo chấp thuận không?
Chúng ta chứng minh một tên là được. Em bối hận. Ngài thấy họ có thể thành công không? Họ thực sự thiên đạo vốn vô tình. Thiên phú chắc chắn sẽ không chấp thuận đâu. Tôi thấy chưa chắc. Phẫu thuật là vẫn chưa đủ hiểu thiên đạo đâu. Huynh phục khi chúng ta dùng đống lửa này để hỏi ý trời, nếu khói của hai đống lửa quyện vào nhau, đó chính là thiên đạo đã chấp thuận hành động của chúng ta. Họ. Mau nhìn kia, hai ngọn lửa đã hóa làm một rồi. Ngay cả thiên đạo cũng đứng về phía tiên tổ. Thôi quá rồi, nhờ vào công đức này tiên tổ chắc chắn sẽ trở thành bán thánh. Sao có thể như vậy được? Chắc chắn là trùng hợp thôi, thiên đạo tuyệt đối không thể cho phép họ gian díu như thế. Huynh phục khi, xem ra chúng ta có thể ở bên nhau rồi. Giờ vẫn chưa được. Nếu lùa quyện vào nhau chỉ là một sự tình cờ, Thì tính sao đây? chúng ta hãy lăn cối đá kết hôn muội ở núi Bắc, Huynh ở núi Nam. Mỗi người đẩy một cối đá xuống, nếu hai cối đá nhập lại làm một, đó mới là sự công nhận thực sự của thiên đạo. Hai cối đá lăn xuống cùng lúc lại còn phải hợp nhất, chuyện này căn bản không thể xảy ra. Lẽ nào tiên tổ phải bỏ lỡ cơ hội nối dõi nhân tộc đại hạ? Ta đại công đức cứ thế mà mất sạch. Kiếp đầu tiên của người này thật là ngu xuẩn. Cối đá lăn từ hai đỉnh núi xuống mà còn phải khớp lại với nhau, đúng là chuyện viển vông. Mà khớp lại rồi. Chứ kiện lẽ nào thiên đạo thực sự cho phép họ đạt được công đức to lớn này? Quả nhiên thiên đạo hữu tình, không muốn nhân tộc cứ thế diệt vong. Đúng là tiên tổ đã nối dõi huyết mạch đại hạ ta, kiếp này công đức của tiên tổ thật vô lượng. Tôi đã không dám tưởng tượng thực lực của tiên tổ sẽ tăng đến mức nào nữa. Khí tức của tiên tổ đang thăng tiến. Tiên thủ đã đột phá cảnh giới kim tiên, chạm đến cấp độ thái ất kim tiên rồi, không vẫn còn đang tăng. Trời ơi, sắp đạt tới đại la kim tiên rồi. Đại la kim tiên là cảnh giới gì? Là xử lý, đó là sức mạnh vượt trên thần vương tam quốc. Tuyệt đối không được để hắn tiếp tục thức tỉnh. Phá giải kết giới còn mất bao lâu? Tối đa 5 phút nữa. Kết giới của Sơn Hà Xã Tháp Đồ chắc chắn sẽ bị phá bỏ. Nếu để hắn đạt được vị thế thánh nhân, chúng ta căn bản không đấu lại hắn. Hay là hiện tại hắn vẫn là người không có thần lực để tái thiết thiên đỉnh? Ôi! Here! Đây là hơi thở hùng hoang của đại hạ. Hắn sắp đột phá đến cảnh giới thánh nhân rồi. Chuyện này không thể nào chỉ riêng công đức sinh sôi, nhân tộc căn bản không đủ để hắn thành thánh. Anh phục khi, chúng ta đã hoàn thành trọng trách tái thiết nhân tộc rồi. Vâng. Nhưng sao trông anh vẫn u sầu thế? Dẫu nhân tộc đã được tái thiết, nhưng ta hy vọng có thể dẫn dắt họ tiến tới một xã hội văn minh. Chẳng lẽ văn minh đại hạ của chúng ta đều do tiên tổ xây dựng sao? Sao có thể như vậy được? Kiến thiết văn minh với công đức to lớn này của hắn chắc chắn sẽ bắt đầu thành thánh. Nhân tộc lại có chí hướng vĩ đại đến vậy. Đám người đại hạ vô tri đến cả chữ viết cũng là ăn cắp của nước Anh đào ta, mà còn dám bàn chuyện khai sáng văn minh, rõ ràng là nước Anh đào các ngươi vô liêm sỉ. Ăn cắp chữ viết đại hạ ta, thực dư còn dám đảo lộn thiên cương. Cái gì? Hắn đang quan sát thiên địa. Quốc ngước nhìn thiên văn cối xem địa lý, giúp ta thấu hiểu quy luật của trời đất vạn vật, giúp nhân tộc nhận thức thế giới. Là bước đầu tiên đưa họ đến với văn minh. Ta thông qua việc quan sát những quy luật này sáng tạo ra đồ hình bát quái, đặt nền móng cho dịch học và văn hóa con hiểu, rồi hóa ra quy luật thế gian này là do tiên tổ tìm ra. Phục hy chính là thủy tổ văn minh công đức lớn lao thế này, chắc chắn giúp tiên tổ một bước thành thánh. Cảm nhận được khí tức của tiên tổ đang tăng lên không, xong rồi hắn định thành thánh sao? Quân, chân cảm cần ly đoài. Tiên tổ, ngày ấy đã thành thánh rồi. Thánh hóa rất thế. Hồn ta đại hạ chúng ta có cứu rồi. Thánh nhân của đại hạ, chúng ta e là không phải đối thủ. Sợ cái gì? Hắn có mạnh đến đâu cũng chỉ là một kẻ. Ba đại thần quốc chúng ta phát triển đến nay, lẽ nào lại không có chiêu sát thủ? Tao biết đừng giữ sức nữa, đã đến lúc tung bài tẩy rồi.
dám giải phóng Hắc Long Vương sao? Đi Hắc, sức mạnh hủy diệt thế giới trong thần thoại Bắc Âu. Nếu không hủy diệt đại hạ, chúng ta đều sẽ bị diệt vong. Đã như vậy thì hủy diệt đi. Bố thần trợ giúp con. Ba đại thần vương này lại dám dùng cấm thuật. Bọn chúng muốn giết thế sao? Xong đời rồi, còn có cả Izanami nữa. Phen này đại hạ khó bảo toàn. Mẹ ơi, cứu con với. Kento cẩn thận. Mục tiêu của chúng là ngài. Cũng được thôi. Để ta hợp lực diệt địch. Thải Phương, vào đây đi. Để giết ta, các người dám dùng cả cấm thuật hủy trời diệt đất. Vật cạnh thiên trạch sự trưởng thành của ngươi chỉ gây đe dọa cho phương Tây chúng ta. Cho dù ngươi có thành thánh, cũng tuyệt đối không phải đối thủ của họ. Chỉnh Viêm đại hạ của ngươi sớm muộn cũng là của đại anh đào ta. Ha ha, ta quả thực không phải đối thủ của họ. Không, nhưng thiên đình đại hạ ta có thừa thần minh đối phó các người. Tốt xảo thân giá quỷ đi. Phù Khi có mạnh đến đâu cũng chỉ là một phàm nhân, không hề có thần lực để tái thiết thiên đỉnh. Ngươi thật sự nghĩ kiếp đầu tiên của ta. Ngươi có ý gì? Trong cơ thể ngươi sao lại có thần lực mạnh mẽ đến vậy? Bởi vì kiếp đầu tiên của ta chính là tiên thiên thần chuyển thế nhân Hoàng Phục Hy, là vị thần khởi thủy. Hả?什么? Ta nhân danh nhân hoàng tái thiết thiên đỉnh chúng thần quý vị. Cửu thiên ở nguyên lôi thanh phổ họa thiên tôn. Quý vị, Tứ Hải Long Vương. Quý vị. Tỉnh bộ thấp thấp Lý Thiên Vương quý vị. Đại thần, đó là thần linh sao? Đỉnh quá, đây đều là thần linh đại hạ ta. Thế mà triệu hồi được tất cả bọn họ. Hóa ra đại hạ ta lại có nhiều thần linh đến vậy. Tiên tổ thần uy vũ, tiên tổ đỉnh vãi. Chắc hẳn đại hạ tiểu đã trở về rồi. Mau chạy đi. Người đã giết Odin. Kẻ tiếp theo là ngươi, kẻ tiếp theo chính là ngươi. Đến lúc tính sổ nợ cũ rồi. Sau lưng ta có Izanami. Không có vấn đề. Ngươi dám động vào ta, ta sẽ khiến ngươi hồn bay phách tán. Đây Chỉnh Viêm. Họ là Những vị thần tối cao của đại hạ ngươi. Thần tối cao của đại hạ con rồi. cùng anh Tam Thành đứa trẻ, còn vất vả rồi. Ôi trời, Thần Thiên Tam Thanh chỉ một chiêu giải quyết xong hai yêu ta diệt thế. Cứ tưởng hôm nay phải bỏ mạng rồi. Vậy sao nó sẽ không ngờ kiên thủ thực sự tái lập thiên đình, giờ thiên đình đại hạ đã tái lập, xem ai dám bảo đại hạ vô thần. Chuyện này là sao? Người bị nó quá đây là. Khá lắm, xem ra đại công đức tái lập thiên đình giúp ngươi tới cảnh giới thiên đạo thánh nhân, chỉ còn cách nửa bước thiên đạo thánh nhân sao? Ồ, vậy hôm nay ta sẽ chứng đạo thiên đạo thánh nhân. Đây là vô lượng lượng kiếp sao? Đến đây. Cũng chỉ đến thế thôi. Lại nữa đi. Tiên tổ, ngày ấy có làm được không? Tôi tin tiên tổ máy ấy chắc chắn làm được. Lẽ chưa, đúng vậy, nếu không có tiên tổ đại hạ chúng ta hẳn đã diệt vong rồi, vì cứu tinh như thế nhất định sẽ chứng đạo thành công. Tiên tổ cố lên.
Đây chính là cảm giác có người chống lưng sao? Tân Thiên Đạo Thánh Nhân. Trình Viêm. Tôi thành công rồi. Chúc mừng con đã trở thành Thiên Đạo Thánh. Muốn củng cố cảnh giới con cần phải vượt qua nhân quả kiếp. Nhân quả kiếp? Con lấy danh nghĩa tài thiết thiên đỉnh để đắc đạo Thiên Đạo Thánh, vậy thì con phải hoàn trả nghiệp quả này. Dám hỏi Thiên Tôn con phải hoàn trả thế nào? Tiếp theo đây con sẽ cai quản thiên đỉnh 300 năm để hoàn trả nghiệp quả này. Cai quản thiên đỉnh? Chu thần đại hạ đã trở về. Đúng vậy. Không ngờ linh khí cạn kiệt mà vẫn không thể diệt tận đại hạ. Ta đối với những vị thần đại hạ này càng có càng thành hứng thú rồi đấy. Ngươi định đi làm gì? Ngươi và ta đều là ngoại thần. Ta đương nhiên là phải báo thù cho các ngươi. Đó là cái gì vậy? Đáng sợ quá. Không lẽ lại có ngoại thần giáng lâm sao? Chẳng lẽ đám ngoại thần đó đã quay trở lại rồi? Ngươi là ai? Giáng xuống vào đại hạ của ta. Ngươi chính là Thiên Đạo Thánh Nhân mới của đại hạ. Ngươi đến đại hạ là có ý đồ gì? Hứa quỷ. Ngươi đã giết mấy thần vương thần quốc mà ta bồi dưỡng. Ta đương nhiên là đến để đòi lại công bằng. Chúng xâm lược đại hạ của ta, tội chết chưa hết. Nếu như ta nói việc chúng xâm lược đại hạ là do ta sai khiến thì sao? Hóa ra ngươi chính là kẻ cầm đầu đứng sau tất cả. Sao có thể như vậy được? Tự cho rằng trở thành Thiên Đạo Thánh Nhân là có thể vô địch thiên hạ cái gì thế này? Mình bị làm sao thế này? Đầu óc mình loạn quá, là máu, tại sao toàn là máu thế này? Thứ gì vậy? Ngươi đã làm gì con dân đại hạ của ta? Ta là vị thần của hỗn loạn và điên cuồng chịu ảnh hưởng của ta. Bọn chúng đều sẽ phát điên mà chết, đây chính là cái giá khi đối đầu với bọn ta. Ta giết ngươi! Ra tháo dừng tay lại đi. Bà lão già các người, chẳng lẽ muốn chống lại ta sao? Ngươi còn dám náo sự, đừng trách bọn ta mời Hồng Quân lão tổ. Ngươi dám? Nếu không cần thiết bọn ta cũng không muốn làm phiền ngươi, còn không mau cút đi. Nực cười, các ngươi giết mọi thần của ta mà còn muốn bình an vô sự sao? Vậy ngươi muốn thế nào? Nếu thần minh đại hạ đã trở về đông đủ, hay là chúng ta mở thần minh lôi đài lấy quốc vận làm tiền cược thì sao? Thiên Tôn, đấu trường thần minh này là thứ gì vậy? Ngươi có biết về quốc vận không? Đó là thứ quyết định một quốc gia có hưng thịnh trường tồn hay không. Đừng quốc vận thì có liên quan gì đến đấu trường này? Cái gọi là đấu trường thần minh chính là chiến trường do các thần quốc cùng quyết định để phân chia quốc vận. Quốc vận mà cũng có thể chia sao? Những năm qua chư thần biến mất, quốc vận của đại hạ đã bị đám ngoại thần cướp đoạt liên tục. Chúng ta còn đang bằng cách đoạt lại. Liệu không ngờ Azathoth lại chủ động đề nghị khởi động đấu trường thần minh. Vậy thì nhân cơ hội này đoạt lại quốc vận. Đấu trường thần minh cần thần minh thực thụ của đại hạ ra trận. Ta và ngươi không thể quyết định. Ý của ngài là... Phải hỏi ý của ngươi đó. Hiện tại, toàn bộ thiên đỉnh đều do Thiên Đạo Thánh Nhân cai quản. Có khai mở hay không, đương nhiên phải xem ý của ngài ấy rồi. Khí vận đại hạ của ta, đoạt hay không đoạt, chỉ cần một câu nói của ngài. Sợ gì lũ ngoại thần đó chứ? Nếu bọn chúng đã muốn chiến, vậy thì chiến. Một nước đã đạt được thỏa thuận khai mở đấu trường thần minh. Chư thần vào vị trí, giúp ta đoạt lại quốc vận đại hạ.